Bạn có bao giờ cảm thấy rằng cuộc đời mình giống như một con đường cụt, dù cố gắng thế nào, bạn vẫn không tìm được lối ra? Đừng vội từ bỏ, vì đôi khi, chính bế tắc lại là nơi mọi hành trình mới bắt đầu. Chào mừng bạn đến với kênh Tinh Hoa Cổ học và Đời Sống, nơi chúng ta cùng khám phá những giá trị vượt thời gian để tìm lại chính mình. Trong video hôm nay, tôi muốn kể cho bạn nghe những câu chuyện, không chỉ của những con người xa lạ, mà có lẽ cũng là của chính bạn. Chúng ta sẽ cùng nhau đi qua 4 phần. 1. Sự bế tắc là một phần tất yếu của nhân sinh, để hiểu rằng đau khổ không phải là kẻ thù mà là người thầy dẫn đường. 2. Chấp nhận là bước đầu để thoát khỏi bế tắc, bởi bạn chỉ có thể thay đổi khi bạn học cách đối diện với thực tại. 3. Hành động để tìm lại chính mình, những bước nhỏ nhưng ý nghĩa sẽ giúp bạn vượt qua mọi khó khăn. 4. Tha thứ và buông bỏ, cách giải phóng tâm hồn để mở ra một chương mới trong cuộc đời. Hãy để tôi dẫn bạn qua hành trình này, để mỗi câu chuyện không chỉ là bài học của người khác, mà còn là động lực để bạn thay đổi chính mình. Sự bế tắc, một phần tất yếu của nhân sinh. Bạn có bao giờ nghĩ rằng bế tắc không phải là điểm dừng, mà là bước ngoặt của cuộc đời? Vậy tại sao chúng ta không nhìn nó như một người thầy? Hiểu về sự bế tắc, cảm giác ai cũng trải qua. Bạn có nhớ lần gần nhất mình cảm thấy như mọi thứ đều chống lại mình không? Có thể đó là lúc bạn bị từ chối trong công việc mà bạn khao khát. Có thể đó là khi bạn thất bại trong tình yêu, hay thậm chí là khi bạn cảm thấy cuộc sống này chẳng còn điều gì đáng mong đợi. Lúc ấy, bạn có cảm giác như thế nào? Tim đập nhanh hơn, lòng ngực nặng nề, và những suy nghĩ tiêu cực cứ xâm chiếm tâm trí bạn. Những câu hỏi như: tại sao lại là mình? Mình đã làm gì sai ư? Cứ lặp đi lặp lại mãi. Hãy nhớ lại cảm giác đó, bởi vì đây chính là bước khởi đầu của sự bế tắc. Một cảm giác mà không ai muốn đối mặt, nhưng lại là điều không thể tránh khỏi trong hành trình làm người. Câu chuyện Người đàn ông và hành trình từ bỏ. Tôi từng nghe câu chuyện về chú Hòa, một người thợ may ở một thị trấn nhỏ. Chú Hòa không phải người giàu có, nhưng chú có một gia đình hạnh phúc và một tiệm may nhỏ, nơi chú dành trọn cả đời để làm việc. Nhưng rồi một ngày, khi vợ chú đột ngột qua đời vì bạo bệnh, mọi thứ trong cuộc sống của chú dường như sụp đổ. Chú bỏ bê công việc, đóng cửa tiệm, và suốt ngày ngồi nhìn ra ngoài cửa sổ, lặng lẽ trong nỗi đau mất mát. Bạn bè, hàng xóm đến động viên, nhưng dường như chẳng ai có thể kéo chú ra khỏi bế tắc đó. Chú luôn tự hỏi: tại sao cô ấy phải đi trước tôi? Tại sao ông trời lại bất công đến thế? Bế tắc là cơ hội để hiểu mình. Đức Phật từng dạy rằng đau khổ là cánh cửa dẫn đến giác ngộ. Những lúc chúng ta chìm sâu trong bế tắc cũng là lúc tâm trí bắt đầu tự hỏi những câu hỏi quan trọng nhất. Điều đó giống như đứng giữa một ngã ba đường, buộc phải chọn một hướng đi mới, thay vì tiếp tục cắm đầu vào một con đường cụt. Nếu không có những khúc quanh này, liệu chúng ta có bao giờ biết rằng mình cần phải thay đổi? Vậy quay trở lại với chú Hòa, chú bắt đầu nhận ra rằng dù chú có ngồi mãi bên nỗi đau, thì vợ chú cũng không thể quay trở lại. Nhưng thay đổi không bao giờ dễ dàng. Đó là những đêm dài trằn trọc, những giọt nước mắt nuốt vào lòng, và những lần đứng giữa ranh giới của hy vọng và tuyệt vọng. Câu chuyện Doanh nhân và bước ngoặt cuộc đời. Tôi nhớ đến câu chuyện của một doanh nhân trẻ. Hãy tưởng tượng anh Hoàng, một người đàn ông đầy tham vọng, với công việc kinh doanh bất động sản phát triển nhanh chóng. Nhưng rồi, một cuộc khủng hoảng kinh tế đã cuốn sạch mọi thứ mà anh gây dựng trong hơn 10 năm. Không chỉ mất tài sản, anh còn mất cả sự tự tin. Anh từng là niềm tự hào của gia đình. Nhưng giờ đây, anh phải sống dựa vào khoản tiền nhỏ từ bố mẹ. Những ngày tháng ấy, anh Hoàng không muốn gặp ai, không muốn nghe bất kỳ lời động viên nào. Trong đầu anh chỉ lặp đi lặp lại một ý nghĩ: mình thật thất bại, mình không xứng đáng sống tiếp. Vậy điều gì đã khiến một người như anh Hoàng đứng dậy? Đó không phải là phép màu, mà là một khoảnh khắc thay đổi nhỏ. Một ngày nọ, khi anh đang ngồi trên ghế công viên, một cậu bé đến mời anh mua vé số. Anh Hoàng nhìn cậu bé. Trong ánh mắt đó có một sự kiên trì kỳ lạ, dù nắng gắt và mồ hôi chảy dài. Cậu bé nói: chú ơi, con bán được nhiều vé là mẹ con sẽ khỏi phải đi làm thêm ca đêm. Lời nói đó như đánh thức điều gì đó trong anh Hoàng. Anh nhận ra rằng mình còn may mắn hơn rất nhiều người. Và thay vì chìm trong tự trách, anh cần hành động. Anh Hoàng quyết định bắt đầu từ một dự án nhỏ. Anh tìm cách tái cơ cấu tài chính, học lại cách làm kinh doanh một cách bền vững. Sau này, không chỉ thành công,
anh còn trở thành người truyền cảm hứng cho những doanh nhân trẻ khác. Bế tắc là thử thách để vươn xa hơn. Đôi khi, chúng ta quên rằng, chính những áp lực lớn nhất là điều đẩy chúng ta bay xa hơn. Hãy nghĩ đến một chiếc lò xo, càng nén chặt, lực bật càng mạnh. Nhưng để bật lên, bạn cần một khoảnh khắc quyết định. Giống như chú Họa, người thợ may. Một ngày nọ, khi dọn lại căn nhà, chú tìm thấy chiếc áo dài dở dang mà vợ chú từng muốn mặc vào dịp Tết. Trong khoảnh khắc ấy, chú hiểu rằng, nếu mình không làm tiếp, ai sẽ hoàn thành ước mơ này cho cô ấy. Chính nhờ ý nghĩ ấy, chú mở lại tiệm may và bắt đầu làm việc trở lại. Những chiếc áo dài từ tiệm của chú sau này không chỉ đẹp mà còn mang theo câu chuyện của người phụ nữ đã truyền cảm hứng cho chúng. Sự bế tắc không phải là điểm kết thúc, bế tắc không phải là sự chấm hết mà là nơi để bạn bắt đầu hành trình mới. Chúng ta chỉ thực sự hiểu mình khi đứng trước những ngã rẽ đầy thử thách. Nhưng làm thế nào để vượt qua được bế tắc? Câu trả lời nằm ở điều Đức Phật luôn nhắc nhở, đó là chấp nhận. Chấp nhận là bước đầu để thoát khỏi bế tắc. Đôi khi, không phải đau khổ làm bạn kiệt quệ, mà chính là sự chống cự của bạn với thực tại. Tại sao chấp nhận lại là bước đầu quan trọng nhất? Đức Phật từng dạy, khổ đau không đến từ những gì xảy ra với ta, mà từ cách ta nhìn nhận chúng. Khi bạn rơi vào bế tắc, điều đầu tiên xuất hiện trong tâm trí có lẽ là cảm giác không cam lòng. Tại sao mọi thứ không như mình mong đợi? Tại sao những chuyện không công bằng này lại xảy đến với mình? Nhưng hãy thử tự hỏi, liệu sự chống cự ấy có giúp mình giải quyết được điều gì? Hay chỉ làm mọi chuyện trở nên nặng nề hơn? Đôi khi, việc từ chối thực tại không khiến bạn tốt hơn, mà chỉ làm tăng thêm áp lực cho chính mình. Sự chấp nhận ở đây không có nghĩa là đầu hàng hay bỏ cuộc. Chấp nhận chính là bước đầu tiên để bạn giải phóng tâm trí khỏi sự oán trách. Chỉ khi bạn nhìn thẳng vào thực tại, bạn mới có thể tìm ra cách vượt qua nó. Vậy, chấp nhận có khó không? Có. Nhưng nó hoàn toàn là điều bạn có thể làm được. Chỉ cần bạn hiểu đúng ý nghĩa của nó. Câu chuyện Nhà sư trồng cơn bão. Có một câu chuyện về một nhà sư trẻ mà tôi muốn chia sẻ với bạn. Câu chuyện này không chỉ là bài học về sự chấp nhận, mà còn là minh chứng cho sức mạnh của tâm trí khi đối mặt với nghịch cảnh. Trong một chuyến hành hương qua vùng núi, nhà sư bất ngờ bị mắc kẹt trong một hang động nhỏ vì cơn bão lớn kéo đến. Tiếng gió rít, tiếng sấm vang vọng khắp nơi, khiến lòng ông như muốn trào dâng nỗi sợ hãi. Lúc đầu, ông cố tìm cách chạy trốn khỏi hang, nhưng mưa lớn và gió mạnh không cho phép ông bước ra ngoài. Trong tình thế không lối thoát ấy, ông bắt đầu cảm thấy sự chống cự của mình không còn ý nghĩa nữa. Và rồi, ông làm điều mà ít ai nghĩ đến trong tình huống như vậy. Nhà sư ngồi xuống, tập trung vào hơi thở của mình. Từng nhịp hít vào và thở ra một cách bình thản. Sau vài phút, tâm trí ông trở nên yên tĩnh. Tiếng gió rít, bóng tối xung quanh dường như vẫn còn đó, nhưng chúng không còn khiến ông hoảng loạn nữa. Sáng hôm sau, khi cơn bão tan, ông bước ra khỏi hang động với một tâm trạng hoàn toàn khác. Chính sự chấp nhận đã cứu ông khỏi sự hỗn loạn trong tâm trí. Và bài học này theo ông suốt cả cuộc đời. Vậy bạn thấy không? Chấp nhận không phải là đầu hàng, mà là cách để giải phóng tâm trí khỏi sự kháng cự vô ích. Nhưng làm thế nào để thực sự chấp nhận khi nỗi đau quá lớn? Chấp nhận làm dịu tâm trí, và đó là khởi đầu. Bạn có biết, những nỗi đau lớn nhất không phải đến từ những gì đã xảy ra, mà từ chính những suy nghĩ lặp đi lặp lại trong tâm trí. Khi chúng ta rơi vào bế tắc, tâm trí thường cố tìm lý do để biện minh hoặc đổ lỗi. Nhưng sự thật là, càng suy nghĩ nhiều, bạn càng bị kéo sâu vào vòng xoáy tiêu cực. Vậy, thay vì chống lại, hãy thử tự nhủ, đây là thực tại và tôi sẽ đối diện với nó. Chấp nhận không xóa đi nỗi đau, nhưng nó giúp bạn làm dịu tâm trí để chuẩn bị cho bước tiếp theo. Câu chuyện Người mẹ và sự chấp nhận đầy đau đớn. Câu chuyện này có thể khiến bạn rơi nước mắt, nhưng tôi tin rằng nó sẽ cho bạn một góc nhìn khác về sức mạnh của sự chấp nhận. Chị Lan là một người mẹ trẻ, con trai duy nhất của chị mắc phải căn bệnh hiểm nghèo. Suốt 3 năm, chị đưa con đi khắp nơi để tìm phương pháp chữa trị.
nhưng tất cả đều vô vọng. Mỗi lần bác sĩ lắc đầu, chị lại như gục ngã thêm một lần nữa. Ban đầu, chị không thể chấp nhận sự thật. Chị làm việc ngày đêm, hy vọng kiếm đủ tiền để thử thêm một liệu pháp mới. Nhưng càng cố gắng, chị càng kiệt sức. Trong lòng chị chỉ có một câu hỏi duy nhất: tại sao lại là con tôi? Vậy điều gì đã khiến chị Lan thay đổi? Đôi khi, một khoảnh khắc nhỏ cũng đủ để thay đổi cả một cuộc đời. Một buổi chiều nọ, khi chị đang ngồi bên giường bệnh của con, cậu bé mỉm cười và nói: mẹ ơi, nếu con không khỏe lại được, mẹ đừng buồn nhé. Con chỉ mong mẹ vui thôi. Lời nói của con trai như một cú đánh thức mạnh mẽ. Chị Lan nhận ra rằng sự đau khổ của mình không chỉ làm chị mệt mỏi, mà còn khiến con trai chị thêm lo lắng. Từ đó, chị quyết định buông bỏ sự chống cự và chấp nhận thực tại. Thay vì cố gắng chạy theo những hy vọng mong manh, chị dành thời gian cuối cùng bên con, làm những điều mà cả hai đều yêu thích. Bài học rút ra rằng chấp nhận không làm nỗi đau biến mất, nhưng nó giúp bạn sống trọn vẹn hơn trong từng khoảnh khắc còn lại. Làm thế nào để chấp nhận một cách thực tế? Chấp nhận không phải là một điều dễ dàng. Nó là cả một quá trình, và bạn cần bắt đầu từ những bước nhỏ. Nếu bạn đang không biết bắt đầu từ đâu, hãy thử thực hiện những điều đơn giản nhất này. Hãy thừa nhận cảm xúc của mình. Đừng cố gắng phủ nhận rằng bạn đang đau khổ. Việc chấp nhận cảm xúc là bước đầu tiên để bạn giải phóng chúng. Ví dụ, thay vì nói tôi ổn, hãy thử nói: tôi đang cảm thấy buồn và điều đó không sao cả. Tìm một người để chia sẻ. Đôi khi, nói ra những gì bạn đang cảm nhận có thể làm dịu đi nỗi đau. Hãy tìm một người bạn tin tưởng, hoặc thậm chí là viết nhật ký để trút hết lòng mình. Tập trung vào hiện tại, thay vì để tâm trí cuốn vào những điều bạn không thể kiểm soát. Hãy tập trung vào những gì bạn có thể làm ngay bây giờ. Những bước này có vẻ nhỏ bé, nhưng chúng giống như những viên đá lót đường, dẫn bạn qua dòng sông của nỗi đau. Chấp nhận, nền tảng để tiến lên. Khi bạn học cách chấp nhận, đó là lúc tâm trí bạn được giải phóng. Hãy nhớ rằng, chấp nhận không phải là kết thúc mà là điểm khởi đầu. Giống như một người leo núi, bạn không thể leo lên nếu cứ ngồi mãi dưới chân núi mà oán trách nó quá cao. Nhưng sau khi chấp nhận, điều gì sẽ đưa bạn tiến lên? Câu trả lời nằm ở hành động. Dù chỉ là hành động nhỏ nhất. Hành động để tìm lại chính mình. Sau khi chấp nhận, bạn sẽ nhận ra rằng nỗi đau không phải là điểm dừng, mà là động lực để bắt đầu lại từ đầu. Nhưng bắt đầu từ đâu? Câu trả lời nằm ở những hành động nhỏ bé nhưng đầy ý nghĩa. Một, vì sao hành động là yếu tố quyết định? Đức Phật dạy, một hành động nhỏ nhưng đúng đắn sẽ tạo ra sự khác biệt lớn lao. Hãy thử nghĩ mà xem, chúng ta có thể ngồi suy nghĩ, trăn trở về nỗi đau hay bế tắc suốt ngày dài. Nhưng nếu không hành động, mọi thứ sẽ mãi nằm yên ở đó, như một chiếc hộp nặng trịch chẳng bao giờ được mở ra. Chính hành động là chìa khóa để bạn thoát khỏi vòng xoáy của sự bế tắc. Nhưng hành động như thế nào để hiệu quả? Hành động không cần phải to lớn hay vĩ mô. Đôi khi, chỉ cần bắt đầu từ một bước đi nhỏ nhất cũng đủ để tạo nên những thay đổi lớn. Câu chuyện Người phụ nữ và hành động của niềm tin. Tôi muốn kể bạn nghe về chị Mai, một người phụ nữ mà tôi từng quen biết. Chị Mai từng là trụ cột chính của gia đình, với một công việc ổn định và 2 đứa con ngoan ngoãn. Nhưng rồi, chồng chị đột ngột qua đời trong một tai nạn, để lại chị một mình với bao trách nhiệm nặng nề. Trong những ngày đầu sau biến cố, chị không thể làm được gì ngoài việc khóc và nhìn chằm chằm vào những bức ảnh gia đình. Chị nói với tôi, mỗi ngày tỉnh dậy, tôi chỉ muốn thời gian quay lại ngày hôm đó, để anh ấy không phải rời xa tôi. Nhưng cuộc sống vẫn tiếp diễn. Một ngày nọ, con trai chị bước đến, kéo tay mẹ và nói, mẹ ơi, con nhớ lúc mẹ hay làm bánh cho tụi con muốn ăn bánh mẹ làm. Lời nói ấy không phải là điều gì to lớn, nhưng nó đủ để đánh thức điều gì đó trong lòng chị Mai. Chị bắt đầu vào bếp lần đầu tiên sau nhiều tháng. Chị tự nhủ rằng mình sẽ làm một mẻ bánh, không phải cho mình mà cho các con. Từ mẻ bánh đầu tiên ấy, chị Mai dần tìm lại được niềm vui trong những điều nhỏ bé. Chị mở một tiệm bánh nhỏ tại nhà,
vừa để kiếm sống, vừa để tưởng nhớ người chồng quá cố. Những chiếc bánh không chỉ nuôi sống gia đình chị, mà còn mang lại ý nghĩa cho cuộc đời chị một lần nữa. Hành động nhỏ, ý nghĩa lớn. Hành động không cần phải là điều gì đó thay đổi cả thế giới. Chỉ cần nó thay đổi được tâm trạng, cách nhìn nhận của bạn thì đã là đủ lớn rồi. Vậy bạn nên bắt đầu từ đâu? Dưới đây là một vài cách đơn giản nhưng hiệu quả để bạn hành động ngay hôm nay. Những hành động nhỏ giúp bạn tìm lại chính mình. Một, bắt đầu từ không gian sống của bạn. Hãy thử dọn dẹp lại căn phòng của mình. Khi bạn sắp xếp lại không gian sống, bạn cũng đang dọn dẹp lại tâm trí. Một người bạn của tôi từng rơi vào trầm cảm sau khi thất bại trong công việc. Một ngày nọ, cô quyết định dọn lại căn phòng bừa bộn của mình. Sau vài giờ, cô nói với tôi, tự nhiên mình thấy nhẹ nhàng hơn, giống như mình vừa bỏ bớt một gánh nặng. 2. Viết ra những điều bạn cảm nhận. Đôi khi, bạn không cần ai để chia sẻ, chỉ cần một cuốn sổ tay và một chiếc bút. Hãy viết ra những gì bạn đang nghĩ, đang cảm nhận. Việc nhìn thấy những suy nghĩ trên giấy sẽ giúp bạn rõ ràng hơn. 3. Tìm một hoạt động giúp bạn kết nối với chính mình. Có thể là đi bộ, nghe nhạc hay thậm chí là ngồi thiền. Những hành động này không phải để trốn tránh, mà để bạn có thời gian lắng nghe chính mình. Bạn có thể thử từng bước một hoặc kết hợp chúng với nhau. Hãy nhớ rằng mỗi hành động, dù nhỏ bé, đều mang đến một tác động tích cực cho tâm hồn bạn. Câu chuyện: người đàn ông tìm lại chính mình từ một lời nói. Anh Toàn, một người đàn ông 40 tuổi, từng cảm thấy cuộc sống của mình chẳng còn ý nghĩa. Công việc nhàm chán, gia đình rạn nứt, và những mối quan hệ bạn bè cũng dần xa cách. Anh như một cái bóng tồn tại mà không sống thực sự. Một ngày, anh ngồi trong quán cà phê quen thuộc và vô tình nghe được một câu từ người bạn bên cạnh: sống mà không tìm thấy ý nghĩa thì có khác gì chết đâu. Câu nói ấy như một cú tát mạnh vào tâm trí anh. Tối hôm đó, anh viết lên một tờ giấy: mình thực sự muốn gì? Ban đầu, anh không có câu trả lời rõ ràng. Nhưng thay vì bỏ cuộc, anh bắt đầu thử từng việc nhỏ. Học vẽ, tham gia một lớp yoga và thậm chí thử học nấu ăn. Dần dần, anh phát hiện ra rằng niềm vui không nằm ở kết quả, mà nằm trong chính hành trình khám phá bản thân. Bài học rút ra: hành động không cần phải hoàn hảo, nhưng nó cần bắt đầu. Và khi bạn bắt đầu, cuộc sống sẽ tự mở ra những cánh cửa mới. Hành động, chìa khóa để tiến lên. Hãy nhớ rằng, hành động không chỉ là cách để thoát khỏi bế tắc, mà còn là cách để bạn xây dựng lại chính mình. Nếu bạn cảm thấy khó khăn khi bắt đầu, hãy nhớ rằng, mọi hành trình đều bắt đầu từ bước đi đầu tiên. Bước nhỏ hôm nay sẽ dẫn bạn đến những thay đổi lớn của ngày mai. Nhưng nếu bạn vẫn cảm thấy nặng nề, có thể bạn đang mang theo một gánh nặng vô hình, đó là sự oán giận. Vậy làm thế nào để buông bỏ và tha thứ? Câu trả lời nằm trong phần tiếp theo. Tha thứ và buông bỏ. Bạn có biết, đôi khi không phải những gì xảy ra làm chúng ta đau khổ, mà chính là thứ chúng ta không chịu buông bỏ. Vì sao tha thứ và buông bỏ lại quan trọng? Đức Phật từng dạy, giữ lấy oán hận cũng giống như nắm chặt cục than nóng. Bạn là người bị bỏng trước tiên. Bạn có bao giờ cảm thấy rằng, càng nghĩ về một nỗi đau, một tổn thương, bạn càng thấy mình trở nên mệt mỏi và kiệt sức không? Chúng ta thường nghĩ rằng, giữ lấy oán hận là cách để bảo vệ chính mình. Nhưng thực tế, điều đó chỉ khiến tâm hồn bạn trở nên nặng nề hơn. Buông bỏ không phải là sự yếu đuối, mà là một hành động dũng cảm. Tha thứ không phải để người khác cảm thấy thoải mái, mà là để chính bạn có thể sống một cuộc đời nhẹ nhàng hơn. Bạn có đang cầm chặt một cục than nóng, mà không nhận ra rằng chính mình mới là người bị bỏng? Câu chuyện người cha và sự tha thứ. Hãy quay lại với câu chuyện của chú Thành. Người cha mất con trong một tai nạn giao thông. Như bạn còn nhớ, chú Thành đã sống trong nỗi oán hận và đau khổ suốt nhiều tháng trời. Chú từng nói rằng, tôi không thể tha thứ, vì tha thứ là bỏ qua cho lỗi lầm đó. Làm sao tôi có thể làm vậy khi con tôi đã ra đi mãi mãi? Nhưng sự oán giận ấy không làm nỗi đau nguôi ngoai. Thay vào đó, nó giống như một sợi dây trói buộc, khiến chú ngày càng lún sâu vào cảm giác mất mát và tuyệt vọng. Vậy điều gì đã giúp chú Thành thay đổi và tìm lại được sự bình an?
Trong một buổi lễ cầu siêu, khi nghe những lời giảng về sự tha thứ, chú Thành đã nhận ra rằng nếu tôi không tha thứ, tôi sẽ tự giam cầm chính mình trong nỗi đau này mãi mãi. Con trai tôi sẽ không muốn điều đó. Quyết định tha thứ không đến ngay lập tức. Đó là một quá trình dài, đòi hỏi chú phải đối diện với chính nỗi đau của mình. Nhưng cuối cùng, chú đã làm được. Và từ đó, chú bắt đầu sống một cuộc đời mới. Một cuộc đời mà nỗi đau không còn là gánh nặng, mà là động lực để chú trân trọng từng khoảnh khắc. Buông bỏ những gánh nặng không cần thiết. Hãy nghĩ đến một chiếc ba lô đầy đá. Mỗi ngày, bạn chất thêm một viên đá vào đó. Sự tự trách, những kỳ vọng không thực tế, những lời nói tiêu cực từ người khác. Và rồi, bạn tự hỏi, tại sao mình cảm thấy kiệt sức? Bạn không cần phải mang theo tất cả. Đôi khi, đặt xuống là cách duy nhất để bước đi xa hơn. Hãy thử nhìn lại cuộc sống của mình. Có điều gì bạn đang giữ mãi mà không dám buông bỏ không? Đó có thể là một lỗi lầm trong quá khứ, một nỗi đau bạn không thể tha thứ, hoặc một sự tiếc nuối mà bạn không thể xóa nhòa. Câu chuyện Chị Hằng và chiếc cốc nước. Chị Hằng, một người phụ nữ thành đạt, đã sống trong ám ảnh suốt nhiều năm sau khi bị người yêu phản bội. Mặc dù chị có mọi thứ trong tay, một công việc tốt, bạn bè đáng tin cậy, nhưng trong lòng chị luôn là một khoảng trống không thể lấp đầy. Chị thường tự nhủ, tôi không thể quên được, tôi không thể tha thứ cho anh ta vì những gì đã làm. Nhưng bạn biết không, đôi khi chính sự không tha thứ đó lại làm tổn thương bạn nhiều hơn cả sự phản bội ban đầu. Trong một khóa thiền, chị Hằng đã nghe vị thiền sư giảng rằng, nếu con cầm một cốc nước và giữ nó suốt cả ngày, điều gì sẽ xảy ra? Câu trả lời rất đơn giản, con sẽ thấy tay mình đau nhức, thậm chí kiệt sức. Vậy tại sao không đặt nó xuống? Những nỗi đau cũng như vậy, bạn càng giữ lâu, nó càng làm bạn kiệt quệ. Từ đó, chị Hằng bắt đầu thực hành buông bỏ. Chị học cách tập trung vào những điều đang có, thay vì những gì đã mất. Dần dần, nỗi đau ngày nào không còn ám ảnh chị nữa. Làm thế nào để tha thứ và buông bỏ một cách thực tế? Buông bỏ không đến ngay lập tức. Đó là một hành trình, và bạn cần từng bước để thực hiện. Dưới đây là những cách bạn có thể thử. Nhìn nhận cảm xúc. Hãy thừa nhận rằng bạn đang đau khổ. Đừng giả vờ mạnh mẽ, bởi chỉ khi bạn đối diện với nỗi đau, bạn mới có thể vượt qua nó. Đặt câu hỏi cho chính mình, việc giữ lấy sự oán hận này có giúp ích gì cho tôi, hay nó chỉ khiến tôi thêm khổ đau? Thực hành lòng biết ơn. Tập trung vào những gì bạn đang có, thay vì những gì đã mất. Tha thứ chính mình. Đừng chỉ tha thứ cho người khác, bạn cũng cần tha thứ cho chính mình vì những sai lầm trong quá khứ. Tìm sự hỗ trợ. Hãy tìm một người bạn tin tưởng, một cố vấn, hoặc thậm chí là một chuyên gia để chia sẻ. Hãy thử từng bước một và bạn sẽ thấy rằng buông bỏ không làm bạn yếu đuối, mà giúp bạn mạnh mẽ hơn. Tha thứ và buông bỏ. Mở ra một chương mới. Tha thứ không phải là quên đi, mà là cách để bạn ngừng cho phép quá khứ kiểm soát hiện tại của mình. Khi bạn buông bỏ, bạn không từ bỏ trách nhiệm, mà đang mở ra cánh cửa mới cho sự tự do và hạnh phúc. Và khi bạn đã buông bỏ được, bạn sẽ nhận ra rằng cuộc sống này vẫn còn rất nhiều điều đẹp đẽ đang chờ đợi bạn. Cuộc sống không phải lúc nào cũng dễ dàng, nhưng nếu bạn học được cách tha thứ và buông bỏ, bạn sẽ nhận ra rằng mọi thứ đều có thể nhẹ nhàng hơn. Hành trình tìm lại chính mình. Hãy tưởng tượng, nếu bạn đang đứng trước một cuốn sách, nơi mỗi trang là một phần trong cuộc đời bạn. Đó là cuốn sách có những chương buồn, chương vui, nhưng tất cả đều đưa bạn đến với phiên bản hoàn thiện nhất của chính mình. Bạn đã lật đến chương nào rồi? Mỗi câu chuyện chúng ta đã cùng nhau lắng nghe trong video này đều là một mảnh ghép của cuộc sống. Chú Thành, người cha mất con, đã dạy chúng ta rằng tha thứ không phải để người khác nhẹ lòng, mà là để chính mình tìm lại sự bình an. Sự tha thứ của chú không làm giảm đi nỗi đau, nhưng nó giúp chú sống tiếp với niềm tin rằng tình yêu và sự nhớ thương dành cho con trai sẽ luôn còn mãi. Chị Hằng, người phụ nữ thành đạt, đã cho chúng ta thấy rằng buông bỏ không phải là yếu đuối, mà là cách để bạn giải phóng chính mình khỏi những gánh nặng vô hình. Khi chị đặt xuống chiếc cốc nước của quá khứ, chị mới có thể nắm lấy những điều tốt đẹp trong hiện tại. Anh Hoàng, doanh nhân từng mất tất cả, đã dạy rằng hành động, dù nhỏ bé, cũng là ngọn lửa giúp bạn thắp sáng lại cuộc đời. Anh không chờ phép màu, mà tự mình tạo ra nó từ những bước đi đầu tiên. Chú Hòa, người thợ may, đã cho chúng ta thấy rằng bế tắc không phải là dấu chấm hết, mà là điểm bắt đầu để ta tìm lại chính mình. Chính tình yêu với vợ đã giúp chú đứng dậy, biến đau thương thành động lực để tiếp tục sống. Cuộc đời của mỗi người, xét cho cùng, cũng như một dòng sông, có lúc nước chảy êm đềm, nhưng cũng có lúc sóng lớn ập đến, cuốn ta vào vòng xoáy. Thế nhưng, điều quan trọng nhất không phải là những gì đã xảy ra,
mà là cách chúng ta vượt qua chúng. Bạn có nhận ra rằng, trong mỗi nhân vật đều có một chút bóng dáng của chính mình không? Những nỗi đau, những bế tắc mà họ đối mặt, chẳng phải cũng là những gì bạn từng trải qua sao? Khi bạn cảm thấy mình đang chênh vênh, hãy nhớ rằng, bế tắc là người thầy, không phải kẻ thù. Hãy lắng nghe nó, vì đó là cơ hội để bạn hiểu mình hơn. Chấp nhận là bước đầu để thay đổi. Đừng chống lại thực tại, vì chính sự bình thản sẽ giúp bạn nhìn rõ con đường phía trước. Hành động là chìa khóa. Dù chỉ là những bước nhỏ, chúng sẽ dẫn bạn đến nơi bạn muốn. Tha thứ và buông bỏ là hành trình để tìm lại sự tự do. Hãy đặt xuống những gì không còn thuộc về bạn và mở lòng để đón nhận những điều tốt đẹp. Hãy quay lại với tất cả những nhân vật mà chúng ta đã gặp. Mỗi người đều bắt đầu từ những nỗi đau tưởng chừng không thể vượt qua, nhưng chính họ đã cho chúng ta thấy rằng Chú Thành với lòng tha thứ đã biến oán giận thành động lực sống. Chị Hằng bằng sự buông bỏ đã mở ra một chương mới cho cuộc đời mình. Anh Hoàng với từng hành động nhỏ đã dựng lại cuộc đời từ con số 0. Chú Hòa với tình yêu và sự kiên nhẫn đã tái sinh từ chính nỗi đau của mình. Họ không phải là những người phi thường, nhưng chính điều đó lại làm cho câu chuyện của họ trở nên đáng nhớ. Bởi lẽ nếu họ làm được, bạn cũng có thể làm được. Hãy tưởng tượng nếu cuộc đời bạn là một cuốn sách, mỗi trang là một chương của hành trình. Dù chương hiện tại có khó khăn thế nào, hãy nhớ rằng bạn luôn có quyền viết tiếp chương sau. Bạn đã sẵn sàng để buông bỏ, để tha thứ và để bắt đầu một chương mới chưa? Nếu chưa, hãy nhớ rằng chỉ cần bạn bắt đầu, mọi thứ sẽ dần thay đổi. Và cuối cùng, hãy nhớ lời Đức Phật dạy, đau khổ không phải là kết thúc, nó là nơi mà ánh sáng giác ngộ bắt đầu. Bạn không thể thay đổi quá khứ, nhưng bạn có thể chọn cách bước đi trong tương lai. Hãy sống nhẹ nhàng, trọn vẹn và biết rằng bạn xứng đáng với sự bình an. Cảm ơn bạn đã dành thời gian đồng hành cùng tôi trong video hôm nay. Nếu bạn cảm thấy những câu chuyện và bài học này đã chạm đến trái tim mình, đừng ngần ngại chia sẻ suy nghĩ dưới phần bình luận. Hãy nhấn thích, chia sẻ và đăng ký kênh Tinh Hoa Cổ học và Đời Sống để không bỏ lỡ những video ý nghĩa tiếp theo. Cảm ơn bạn và hẹn gặp lại.